Xin chào các bạn. Hôm nay tôi rất vui được mời các bạn đến thăm nhà của tôi. Bây giờ mời các bạn đi tham quan nhà cùng tôi nhé. Nhà tôi thì cũng không phải là quá rộng nhưng mà cũng không quá chật. Nhà tôi có 3 phòng ngủ, 1 phòng khách, 1 phòng bếp, 1 phòng ăn. Đây là phòng khách nhà tôi. Đây là phòng ăn. Còn đây là phòng bếp. Phòng bếp thì hơi nhỏ một chút. Đây là phòng tắm hoặc là nhà vệ sinh. Các bạn có thể nói phòng tắm hay nhà vệ sinh cũng được. Đây là một trong những phòng ngủ của nhà tôi. Đây, phòng ngủ thì hơi bé một chút và hơi bừa bộn nữa. Mong các bạn thông cảm. Bởi vì hôm nay tôi chưa kịp dọn dẹp nên nhà tôi không được gọn gàng lắm. Nhưng mà tôi rất vui khi mời các bạn đến tham quan nhà tôi và thưởng thức các món ăn của Việt Nam. Bây giờ chúng ta hãy cùng tổng kết lại những từ mà hôm nay chúng ta học được qua việc đi tham quan nhà nhé. Phòng ngủ, phòng ngủ, phòng bếp, phòng bếp, phòng khách, phòng khách, phòng ăn, phòng ăn, phòng tắm, phòng tắm, nhà vệ sinh, nhà vệ sinh. Xin cảm ơn tất cả các bạn. Nếu các bạn thấy video này hữu ích, hãy like và đăng ký để có những bài học tiếp theo bổ ích hơn nữa nhé. Chào tạm biệt các bạn.